Putin nói rằng chiến tranh Ukraine đang lan rộng ra toàn cầu. Tổng thống Vladimir Putin cho biết hôm thứ Năm rằng chiến tranh Ukraine đang leo thang thành một cuộc xung đột toàn cầu sau khi Hoa Kỳ và Anh cho phép Ukraine tấn công Nga bằng vũ khí của họ, và cảnh báo phương Tây rằng Moscow có thể đáp trả. Putin cho biết Nga đã đáp trả việc sử dụng tên lửa của Hoa Kỳ và Anh bằng cách bắn một loại tên lửa đạn đạo tầm trung siêu thanh mới vào một cơ sở quân sự của Ukraine. Putin cảnh báo rằng có thể sẽ có nhiều cuộc tấn công hơn nữa. Ông cho biết dân thường sẽ được cảnh báo trước các cuộc tấn công tiếp theo bằng những vũ khí như vậy. Sau khi được chính quyền của Tổng thống Joe Biden chấp thuận, Ukraine đã tấn công Nga bằng 6 tên lửa ATACMS do Hoa Kỳ sản xuất vào ngày 19 tháng 11 và bằng tên lửa Storm Shadow của Anh và HIMARS do Hoa Kỳ sản xuất vào ngày 21 tháng 11. Putin cho biết, kể từ thời điểm đó, như chúng tôi đã nhiều lần nhấn mạnh, một cuộc xung đột khu vực ở Ukraine trước đây do phương Tây kích động đã có được các yếu tố mang tính chất toàn cầu. Putin cho biết trong bài phát biểu trước toàn quốc được truyền hình nhà nước phát sóng sau 8 giờ tối theo giờ Moscow, 1700 GMT. Putin cho biết Hoa Kỳ đang đẩy thế giới đến một cuộc xung đột toàn cầu, và trong trường hợp leo thang các hành động gây hấn, chúng tôi cũng sẽ phản ứng quyết liệt và theo cách phản chiếu, ông nói. Putin cho biết cuộc tấn công bằng tên lửa của Ukraine bằng ATACMS đã không gây ra bất kỳ thiệt hại nghiêm trọng nào, nhưng cuộc tấn công Storm Shadow vào khu vực Kursk vào ngày 21 tháng 11 đã được nhắm vào một điểm chỉ huy và dẫn đến tử vong và thương tích. Putin nói, việc kẻ thù sử dụng những vũ khí như vậy không thể thay đổi tiến trình của các hành động quân sự trong khu vực của hoạt động quân sự đặc biệt. Putin nói, chúng tôi tự cho rằng mình có quyền sử dụng vũ khí của mình chống lại các cơ sở quân sự của những quốc gia cho phép sử dụng vũ khí của họ chống lại các cơ sở của chúng tôi. Putin nói, nếu bất kỳ ai khác nghi ngờ điều này, thì họ đã sai, sẽ luôn có phản ứng. Nga kiểm soát 18% lãnh thổ Ukraine bao gồm toàn bộ Crimea, nơi mà họ đã sáp nhập từ Ukraine vào năm 2014, 80% Donbass, vùng Donetsk và Luhansk, và hơn 70% vùng Zaporizhia và Kherson, cũng như chỉ dưới 3% vùng Kharkiv và một phần nhỏ vùng Mykolaiv. Ukraine và phương Tây cho rằng cuộc xâm lược năm 2022 là một nỗ lực theo kiểu đế quốc nhằm chiếm giữ lãnh thổ có chủ quyền của Ukraine, và họ lo ngại rằng một ngày nào đó Nga có thể cố gắng tấn công một thành viên NATO nếu Putin giành chiến thắng ở Ukraine. Putin cho biết Moscow đã thử nghiệm một loại tên lửa đạn đạo siêu thanh phi hạt nhân tầm trung mới được gọi là Oresnik, cây phỉ, bằng cách bắn nó vào một doanh nghiệp tên lửa và quốc phòng tại thành phố Dnipro của Ukraine, nơi có trụ sở của công ty tên lửa và tên lửa vũ trụ Pivenmax, được người Nga gọi là Yumak. Ông cho biết cuộc tấn công vào doanh nghiệp này đã thành công. Ông nói thêm rằng Nga đang phát triển tên lửa tầm ngắn và tầm trung để đáp trả kế hoạch sản xuất và sau đó triển khai tên lửa tầm trung và tầm ngắn của Hoa Kỳ tại châu Âu và Viễn Đông. Tôi tin rằng Hoa Kỳ đã phạm sai lầm khi đơn phương phá hủy hiệp ước về việc loại bỏ tên lửa tầm trung và tầm ngắn vào năm 2019 với một cái cớ xa vời, Putin nói, ám chỉ đến Hiệp ước Lực lượng Hạt nhân tầm trung, INF. Hoa Kỳ đã chính thức rút khỏi hiệp ước mang tính bước ngoặt năm 1987, INF, với Nga vào năm 2019 sau khi tuyên bố rằng Moscow đã vi phạm thỏa thuận, một cáo buộc mà Điện Kremlin đã phủ nhận. Putin đã áp đặt lệnh tạm dừng đơn phương đối với việc phát triển các tên lửa trước đây bị hiệp ước INF cấm. Ông cho biết các hành động trong tương lai của Nga sẽ phụ thuộc vào các hành động của phương Tây và các mối đe dọa đối với Nga. Tôi xin nhắc lại rằng Nga đã tự nguyện, đơn phương cam kết không triển khai tên lửa tầm trung và tầm ngắn cho đến khi vũ khí của Mỹ thuộc loại này xuất hiện ở bất kỳ khu vực nào trên thế giới.